Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Những ngày Tết thì mình hay luộc gà để mình cúng đó, thì sẽ có thịt gà luộc để dư ra. Thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món xôi gà xé rất là đơn giản mà ngon nữa, bằng cách tận dụng thịt gà luộc dư ra. Hoặc là nếu mà mình muốn thì mình cũng có thể tự luộc gà để mình làm cái món xôi này, ngon lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món xôi gà xé với Diễm nha. Với công thức xôi này thì mình cần 2 cái đùi gà ha. Còn nếu mà mình không thích ăn đùi gà, mình cũng có thể sử dụng ức gà. 2 cái đùi gà này là đùi gà nuôi trong nông trại, thì vậy Diễm thấy ăn cái thịt nó dai, nó ngon hơn. Nếu mà mình có thịt gà luộc sẵn thì mình lấy ra mình làm. Còn hôm nay thì Diễm chia sẻ cái cách cho mình luộc gà luôn. Thì bắt một cái nồi lên bếp á, tùy cái số lượng gà mình dùng thì Diễm cho vào đây 2 lít nước và 6 gram muối. Cứ 1 lít nước là 3 gram muối nha. Và mình nấu cho cái nước này nó sôi thiệt là sôi lên. Gà thì mình mua về mình đừng có rửa ha. Tại vì thịt gà mà sống á, nó có nhiều cái vi khuẩn không tốt cho sức khỏe. Mình sẽ mang gà này, mình cho vào trong cái nồi nước hồi nãy mình bắt lên chung với muối á, và mình sẽ trần sơ qua, vừa giết vi khuẩn mà cũng làm cho gà nó sạch hơn. Đó, nước sôi như vậy thì mình cho vào ha. Và mình để gà ngập trong nước khoảng cỡ chừng 30 giây cho tới 1 phút. Khi mà thấy nước sôi trở lại á, thì mình sẽ nhắc khỏi bếp. Mình nhớ cho gà nó ngập đều trong nước ha. Mình nên chuẩn bị sẵn một cái thau nước lạnh. Đó, nhắc khỏi bếp thì bây giờ á, mình sẽ vớt gà ra, mình ngâm vào trong thau nước lạnh. Và lúc này mình sẽ rửa. Nếu mà da gà nó còn lông hoặc là những cái dơ đó thì mình sẽ cạo đi nha. Mình rửa bằng nước lạnh như vậy giúp cho cái da gà nó cũng săn lại, nó sẽ dai hơn. Sau khi rửa sạch rồi thì mình vớt ra mình để ráo ha. Hôm nay để luộc 4 cái đùi gà thì Diễm dùng 2 lít nước và 2 muỗng cà phê muối. Diễm cho thêm một cái củ hành tây thiệt là to ha. Nếu mà mình có rễ ngò đó thì mình cho thêm vô, nó thơm hơn. Và mình bắt cho cái nồi nước nó sôi. Khi mà nồi nước sôi thì mình cho gà mình đã sơ chế vào, và bây giờ mình nấu cho gà nó chín. Thì cái nước này á, mình nấu xong mình có thể dùng để mình ăn mì hoặc là mình nấu phở gà cũng rất là ngon ha. Mình sẽ đậy nắp lại và mình nấu ở cái lửa nhỏ nha. Tùy cái đùi gà to hay nhỏ đó, thời gian khoảng từ 30 cho tới 40 phút. Cái này là Diễm đã nấu được 35 phút thì mình thấy đùi gà khi chín á, nó sẽ nổi lên trên. Muốn chắc ăn hơn mình có thể xiên vào trong cái đùi gà, thấy không còn cái nước màu đỏ nó chảy ra là gà nó đã chín rồi. Mình sẽ vớt gà ra, mình để cho gà nguội khoảng cỡ 15 phút là mình xé được nha. Mình sẽ xé gà thành miếng vừa ăn, mình giữ luôn cái da gà ha, tại vì da gà tí xíu nữa khi mà mình chiên lên nó sẽ thơm hơn. Thịt gà thì Diễm xé ra được là 250 gram, mình nên cân để mình nêm nếm cái gia vị cho nó vừa ăn nha. Để ở đây, bây giờ mình đi sơ chế nếp. Hôm nay Diễm sẽ nấu xôi bằng nếp cái hoa vàng, là nếp hạt tròn ha, mình cân ra 500 gram. Diễm thích nấu xôi bằng nếp cái hoa vàng tại vì cái hạt nếp nó rất là dẻo, và với cái phương pháp nấu nhanh như Diễm chia sẻ thì hạt nếp nó bóng nè, nó không có bị bể khi mà mình xào. Mình mang nếp á, mình vo từ 2 cho tới 3 lần nước á, không cần phải vo cho kỹ lắm. Sau khi vo xong á, thì mình sẽ cho nước vào, nước nhiệt độ phòng ha, không nóng cũng không lạnh. Mình ngâm nếp trong vòng 30 phút. Trong thời gian này á, thì mình bắt một cái nồi nhỏ lên bếp. Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn và 20 gram hành lá mình cắt nhỏ nha. Cho thêm 1/8 muỗng cà phê muối giúp cho cái mỡ hành nó đậm đà và cái màu hành nó sẽ xanh. Mình để lửa lớn và mình xào thiệt là nhanh tay ha, khoảng 15 giây à. Từ lúc mà dầu nó sôi á là mình nhắc khỏi bếp. Mình xào lâu quá thì sẽ làm mất đi cái màu xanh của hành. Nhắc khỏi bếp á, thì mình cũng tiếp tục mình đảo sơ tí xíu ha. Vậy là mình đã xong phần mỡ hành. Để tí xíu nữa sôi chín mình cho lên trên. Để cho thịt gà nó thơm và nó đậm đà thì Diễm sử dụng cái tương ớt ngọt này nè, nước tương và dầu hào. Nếu mà mình không có tương ớt ngọt thì mình có thể nêm thêm mật ong và ớt. Bây giờ mình sẽ đi xào gà. Thì Diễm sử dụng cái chảo xào gà để tí xíu Diễm xào sôi luôn. Vì vậy mình nên dùng cái chảo cho nó to to một chút. Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn
Tiếp theo là 1 muỗng canh hành tím mình cắt lát ha. Và bây giờ mình để lửa trung bình, mình sẽ phi cho cái hành này nó vàng và nó thơm. Đừng có để lửa lớn thì hành nó mau cháy nha. Tiếp tục giữ cái lửa trung bình này, Diễm sẽ cho gà đã xé vào. Đảo sơ cho hành và gà nó không có bị cháy ở bên dưới. Rồi bây giờ mình nêm nếm. Mình nên chuẩn bị sẵn những cái nguyên liệu để mình nêm vào ha. Diễm cho vào đây 8g nước tương, 20g tương ớt ngọt. Cái liều lượng đong bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 10g dầu hào. Và lúc này mình sẽ chỉnh lên cái lửa lớn, mình đảo thiệt là nhanh tay cho gà nó săn lại. Nếu mà mình thích ăn cái thịt gà nó mềm á, thì mình xào khoảng cỡ chừng 2 phút thôi. Nếu mà mình thích cho gà nó khô ráo và nó vàng, nó thơm á, thì mình xào 3 phút. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm sẽ cho gà ra một cái chén. Và lúc này á, trong chảo nó sẽ còn lại một cái lượng dầu là mỡ từ da gà nó ra đó. Và dầu ăn hồi nãy mình cho vào rất là thơm. Mình để ở đây. Nếp sau khi mà ngâm được 30 phút rồi á, thì Diễm đổ ra một cái rây cho nó ráo nước. Mình lưu ý là mình nên để cho nếp nó ráo ha. Thì như vậy lúc mà mình canh cái lượng nước mình nấu sôi á, nó sẽ vừa vặn, sôi nó không có bị nhão. Sau khi để cho nếp ráo nước khoảng 5 phút á, thì Diễm sẽ cho cái nếp này vào trong cái chảo hồi nãy mình xào gà. Diễm nêm thêm vào đây 5g muối. Để cho xôi nó có màu đẹp và nó đậm đà thì mình cho thêm 30ml nước tương. Cái chai nước tương hồi nãy Diễm cũng có quay rồi đó. 300ml nước. Và mình sẽ trộn cho những cái hỗn hợp này nó đều với nhau ha. Rồi mình hãy bắt lên bếp mình xào. Bắt lên bếp á, thì Diễm bật cái lửa lớn nhất và mình sẽ giữ luôn cái lửa này để mình xào nếp nha. Đầu tiên thì mình cứ đảo đều. Mình đợi cho tới khi mà mình thấy nếp bắt đầu nó sôi. Thì mình cứ đảo theo một chiều. Đó, nó sôi lên như vậy. Đây là cách nấu xôi nhanh và rất là đơn giản. Nhưng mà cái xào nếp này quan trọng nha. Tại vì xôi á, nó cần cái độ dẻo. Và hạt nếp á, nó không có phải bị nhão thì mới đạt. Thì cái lúc xào này nè, đó mình thấy cái nếp như vậy thì mình vẫn tiếp tục mình giữ cái lửa lớn và mình xào. Mình đừng có nhắc xuống. Tại vì nếu bây giờ mà mình nhắc xuống thì xôi nó sẽ bị nhão đó. Diễm lưu ý nè. Mình phải xào cho tới khi mà mình thấy hạt nếp nó khô ráo, không còn nước nữa. Đó, để Diễm quay gần cho mình xem. Cái này là đạt rồi nè. Mình thấy ha, nó khô ráo như vậy và nó chín gần như là 50% luôn đó. Thì lúc này mình mới nhắc khỏi bếp nha. Và nhắc khỏi bếp á, mình cũng tiếp tục mình đảo. Tại vì lúc này cái chảo rất là nóng. Nếu mà mình để yên như vậy thì có thể là bên dưới nó bị cháy luôn á. Đây là hạt nếp mà mình xào đạt nè. Hạt nếp lúc này mình nhìn kỹ á, nếu mà mình đảo mình thấy nó tơi ra. Chứ nó không phải là dính hoặc là nó bị bết lại với nhau. Cái sửng Diễm dùng sửng hấp tre ha. Và Diễm cắt một cái tờ giấy nướng bánh Diễm lót bên dưới. Mình có vải thì mình lót vải thôi. Cái cách mà cắt giấy nướng bánh này á, thì Diễm có chia sẻ rất là nhiều trong những cái video nấu xôi trước đây rồi. Mình cho nếp vào thì mình dàn ra thiệt là đều. Và mình luôn tạo thành những cái rãnh đó, giúp cho cái hơi nước nó thoát lên đều thì xôi nó sẽ chín ngon. Nước thật là sôi á, thì mình mới cho cái sửng nếp lên mình hấp. Và nếp mình xào kỹ như vậy thì cái thời gian hấp á, Diễm thấy 15 phút là nếp đã chín ngon. Mình để ở cái lửa trung bình, luôn giữ cho nước nó sôi nha. Sau 15 phút á, thì Diễm mở ra, Diễm kiểm tra. Mình sẽ ăn thử cái hạt xôi bên trên. Hạt xôi bên trên mà nó chín tức là xôi nó đã chín kỹ rồi. Hạt xôi mình nhìn mình thấy rất là bóng nè, rời từng hạt và dẻo lắm luôn dù mình để nguội. Trong trường hợp mà mình thấy xôi lúc này chưa chín thì mình cứ đậy nắp lại và mình hấp thêm 5 phút nữa thôi. Nhắc cái sửng xôi khỏi bếp thì Diễm sẽ lấy cái mỡ hành hồi nãy mình làm á, mình cho lên trên. Cho lên trên mặt xôi thật là đều là được ha. Rồi mình á, nếu mà mình muốn á, mình có thể xếp cái phần thịt gà hồi nãy mình xào lên trên xôi luôn. Hoặc là mình múc xôi ra rồi mình cho thịt gà lên sau vẫn được. Và ăn kèm với xôi này á, thì mình có thể ăn chung với đồ chua. Hoặc ở đây Diễm có cái su hào chua ngọt.
Công thức làm thì Diễm đã chia sẻ video khoảng 2 tuần và nhiều bạn đã làm khen rất là ngon luôn. Cái hũ này thì Diễm cất vào trong tủ lạnh hơn 2 tuần rồi. Mình nhìn mình thấy nó không hề bị nhớt, hoặc là cái màu nó vẫn còn rất là đẹp, ăn là giòn rụm luôn. Giòn ngay cả cái hành tím mình ngâm vẫn giòn ha. Thì làm vô cùng đơn giản và ăn chung với món nào Diễm thấy cũng hợp hết, nhất là trong dịp Tết. Rau thơm để ăn kèm với xôi này thì mình nên có rau răm, còn nếu không có thì mình ăn chung với ngò rí cũng ngon luôn. Khi ăn thì mình rắc thêm hành phi lên trên tạo thêm mùi thơm nha. Xôi thì Diễm thấy vừa ăn lắm rồi, nhưng là nếu mà mình thích đậm đà hơn thì mình có thể dùng chung với nước tương hoặc cái nước ngâm su hào chua ngọt cũng được luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được xôi thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.